Hi và xin chào tất cả các bạn, chào mừng tất cả các bạn đã đến với kênh Rubik Channel của mình. Thì như tiêu đề thì các bạn cũng đã biết rồi, hôm nay mình sẽ unbox một đơn hàng đến từ Shopee nha. Đó. Và đơn vị vận chuyển là Giant nha. Đó. Đây. Đấy, và bây giờ mở ra thôi. Thì đây là cây dao mà mình thường hay khui hộp nha. Đó, bây giờ mình sẽ mở ra nha. Ở ngoài nó là bằng cái lớp giấy nha các bạn, chứ không phải là thùng giấy hay là cái miếng gì đâu, chứ không phải là miếng chống sốc gì đâu. Mình sẽ xé ra luôn. Đó. Rồi, và sorry các bạn nha, mình bị mắc công chuyện nên là mình làm rồi. Bây giờ bắt đầu tiếp thôi. Thì bây giờ mình sẽ khui ra tiếp nha. Đó. Rồi, đây là cái vỏ ngoài này nọ hết rồi. Và đây là phía bên trong nha các bạn, nó có một cái miếng bọc bong bóng gì nè, nó mình sẽ rọc nó ra nha. Cái miếng này là để trong sóc nha các bạn. Wow, thì ở đây mình có đặt mua 2 cây viết, ba cây viết và 2 cây dao nha các bạn. Đó, cũng là của hãng Deli luôn. Đó, giờ mình sẽ lấy cây dao ra nha. Đó, wow, tuyệt vời. Nữa mình sẽ lấy cái này mình để unbox Rubik nha. Đó, mình sẽ gặp thử. Ôi siêu bén, wow, đã nhờ. Sẽ làm tiếp đây. Wow, đây. Mình nhớ mình đặt có một cái viết thôi mà, thôi kệ đi. Đó, và đây mình mua tổng cộng là 2 cây dao đây. Đó, 2 cây dao nãy, 2 cây viết. Cái viết này là viết xanh nha các bạn. Đó, và cũng là 2 cây viết luôn. Đó, bây giờ mình sẽ viết thử nha. Đây, để qua một bên. Đây là cái bọc hồi nãy này. Đó, bây giờ mình sẽ thử cái viết này nha. Đây, quên, khi mà mua về á, nó sẽ có một cái miếng bảo vệ cái ngòi nha các bạn. Đây, bây giờ mình sẽ rỡ ra nha. Rỡ không được. Được rồi. Ok, nhưng mình sẽ xem coi là nó là hồi nãy mình gọc vô cái viết rồi. Ôi rồi ơi, mình sẽ xem thử nó màu gì nha. Nó màu đen các bạn ơi. Chết rồi, làm sao mà mình đi học đây. Đây, nó màu đen. Và các bạn đợi mình tí nha. Và đây này các bạn ơi, bây giờ mình sẽ viết lên tờ giấy này thử nha. Mình sẽ bắt nét cho các bạn. Đây, mình sẽ viết nha. Đó, nó là mực xanh, mực đen nha các bạn. Mình xem cây này thử. Cũng là mực đen luôn. Wow, viết cũng khá là ok. 2 cây kéo, mình sẽ 2 cây dao mình sẽ cắt thử. Wow, siêu bén luôn ý. Wow, đã nhờ. Đây, cây này 9.000 mấy các bạn. Đây, bây giờ mình sẽ thử cây viết này nha. Mình nghĩ nó là mực xanh. Ôi, ok. Đây, mực xanh nha các bạn. Nó hơi khó thấy. Mình sẽ bắt nét cho các bạn xem. Đó, đây, mực xanh này, mực đen này. Đây, mình sẽ viết cho các bạn xem nè. Đó, nó sẽ khác nha. Nhìn ở trong cái video thì nó khá là khó, nhưng nhìn ở ngoài thì nó rất là dễ luôn nha. Đây, mình viết đại nha. Đó, tại mình viết nhanh. Đây, mình sẽ viết lại nha. Đó, ok nha. Đây, mình sẽ lấy cái tờ này.
Đó, nhớ đăng ký kênh nha. Rồi đây là một cây, còn một cây nữa. Đây. Ô, cây này mới sao cây mực nó kỳ quá vậy? Ôi các bạn ơi, 2 loại mực lần à. No. Sao cái màu mực này nó lại khác nhờ? Các bạn có thấy không? Và các bạn đợi một tí nha. Đây này các bạn có thấy không nữa? Mình cũng chả biết nữa. Đây. Đó, nó là mực xanh nha. Đây. Ok, cũng ok. Không sao. Thôi, và các bạn ơi, đến đây thì video của mình đã hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào những video sau. Bye bye. Các bạn nhớ like, share và subscribe cho kênh của mình nha. Đừng quên nhấn nút chuông kế bên để nhận những thông báo mới nhất về kênh của mình. Và bây giờ thì tạm biệt.